Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh rất là đặc biệt luôn, với sự kết hợp từ tôm thịt nè. Bên trong thì mình có cho thêm nhân cà tím. Ngon và lạ miệng, đơn giản dễ làm, mà mình thấy ăn cái lớp bột nó mềm dẻo thơm phức à. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh cà tím ngon này nha. Và nếu như thích video của mình thì đăng ký ủng hộ mình ha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là cà tím, thì nếu mà cái trái nhỏ thì các bạn dùng 2 trái nha, còn nếu mà to thì mình dùng 1 trái thôi. Thì mình dùng cái trái này nha. Bên đây là mình có 2 cây lạp xưởng khô, thêm một ít thịt xay nữa, thịt nạc á, tôm khô ngâm nước cho nở mềm, và một ít hành lá, củ hành tím một chút nữa mình sắc ra. Phần bột thì mình dùng 100g bột gạo, 100g bột năng là 2/3 chén, 300ml nước. Rồi bây giờ sẽ cho phần bột gạo vô nha. Nếu mà các bạn lường một chén là 150g á. Rồi mình cho nước vô luôn. Hai loại bột mình dùng 200 cùng với 300ml nước. Khuấy đều lên để cho hỗn hợp bột của mình nó tan ra. Còn nếu mà các bạn không có cân mình lường bằng muỗng, bỏ một muỗng lưng là 10g nha. 100g thì các bạn múc 10 muỗng lưng ngang miệng thôi là được. Cà tím sau khi mà mình rửa với nước muối cho nó sạch thì mình lấy luôn cái phần vỏ cà, để khi mà làm bánh nó sẽ có cái độ mềm mềm và cái màu sắc cũng hấp dẫn hơn. Các bạn xắt ra thì một trái này mình lấy là khoảng 300g á. Xắt ra cái lát mỏng mỏng nha, không có cần phải nhỏ quá đâu. Xắt cho nó hết một trái cà một chút nữa rồi cái mình cho vào bên cái thau. Để loại bỏ cái vị mũ của cà thì mình cho hết vô đây, rồi mình thêm vào đây muỗng muối ha, giúp cho cà của mình nó không có bị mũ và nó không có bị thâm đen. Ngâm ở trong nước thì các bạn ngâm khoảng 10 phút thôi, nó sẽ loại bỏ hết cái phần mũ ở trong cà. Bây giờ thì mình đi sắc hành ha, sắc nhỏ nhỏ ra để một chút nữa mình cho vào trong bánh cho nó thơm. Lạp xưởng thì nếu các bạn dùng lạp xưởng tươi cũng được, mình dùng cái lạp xưởng khô cho nó không có bị mỡ nhiều á. Các bạn sẽ xắt ra cho nó nhỏ nhỏ, giống như là hạt lựu vậy đó, nó đều thì bánh nó mới ngon. Mình xắt hết ra luôn. 2 cây lạp xưởng 100g. Hành tím các bạn cũng xắt nhỏ ra, cái mình băm sơ sơ lại để một chút nữa mình xào cho nó thơm á. Quay qua đây thì mình vớt cái phần cà lên ha, và trong khi vớt lên các bạn nhớ bóp nó ra vậy nè, cho nó ra cái chất mũ. Rồi bây giờ các bạn sẽ xắt nó lại nè, mình xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Cà này thì khi làm bánh nó thơm lắm. Bắt 2 cái muỗng dầu, rồi mình cho cái phần hành tím vô. Rồi khi hành nó dậy mùi thơm thì mình sẽ cho lạp xưởng vô nha. Tiếp theo là thịt. Lạp xưởng này các bạn chiên sơ với dầu thì giúp cái mỡ này nó sẽ thấm vào trong cái nhân bánh. Mình xào cho nó săn thì cho tôm khô vô. Mình sẽ nêm gia vị ha, muối, hạt nêm, đường và tiêu. Gia vị này thì các bạn điều chỉnh lại. Mình nếm thử, mình thấy nó sẽ có cái vị mặn mặn ngọt ngọt là nó vừa ăn. Khuấy đều cái phần bột lên rồi mình cho thẳng vào trong cái chảo nhân luôn ha. Để mức lửa vừa, các bạn khuấy vậy nè, giúp cho bột của mình nó đặc sệt lại một chút nữa mình tạo hình bánh nó sẽ dễ. Khuấy chút xíu cái chảo nó nóng thì mình đảo nhẹ nhẹ một chút, khoảng 5 phút là bột của mình nó sẽ đặc lại. Có dầu ăn cho nên là bột nó bóng lắm. Rồi cái phần bột vậy là được rồi ha. Nó đặc và nó không còn bị chảy lỏng nữa là được rồi, không có cần phải để cho nó khô quá đâu. Tại vì cái chảo của mình nó vẫn còn nóng nó sẽ đặc hơn nữa. Sẽ cho hết cái khối bột vào trong cái phần cà hồi nãy nha. Và mình cho hành lá sắc nhỏ vô luôn. Các bạn cũng đảo đều lên. Cà này thì nhớ mình phải bóp cho nó khô nước để vô trong cái phần bột nó không có bị nhão nha. Tại vì cái lượng nước mình làm là nó vừa đó. Các bạn mà cho cái phần cà còn nước nữa là bánh của mình nó không được ngon.
Mình trộn cho thật đều là mình tạo hình bánh được rồi. Lót ở bên dưới là cái miếng lá chuối, mình có quét sơn lớp dầu. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt bánh. Mình sẽ lấy cái viên bánh qua tròn lại, bớt cho phần bột này nó chặt ha. Nhớ thoa chút dầu ăn vào trong cái tay á, thì khi mà mình tạo hình cái bánh của mình nó bóng, cho nó tròn á, thì nó mới đẹp nha. Để qua bên đây, có lót dầu ăn nên không có sợ bị dính. Làm lần lượt cho đến hết cái phần bột, rồi cái mình xếp vô. Làm xong hết á, thì bắt nồi nước sôi, mình sẽ đem bánh này đi hấp. Bánh này á, thì cũng nhỏ gọn nên là tính từ lúc nước sôi á, thì các bạn chỉ cần hấp khoảng 15 phút là nó chín rồi nha. Sau 15 phút là mình thấy bánh đã chín, bột nó sẽ trong lại như nè, thơm quá chừng luôn. Bánh sau khi nguội bớt thì mình sẽ lấy nó ra. Các bạn nhìn thấy những cái viên bánh nó bóng và nó tròn trịa nè, màu sắc cũng hấp dẫn nữa. Kết hợp với lạp xưởng, cà tím, một món bánh vừa ngon vừa đơn giản mà mình thấy dễ làm nữa ha. Làm chút xíu là các bạn đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Đối với cái bánh này mình thấy nó còn ngon hơn so với mình làm bánh củ cải nữa đó. Cà tím nó sẽ thơm và lạ miệng hơn. Nếu mà các bạn chưa có dùng thử cái bánh cà tím thì làm thử ha. Mình bảo đảm các bạn ăn sẽ rất là thích. Bột mình pha với tỷ lệ như vậy thì mình thấy lớp bột của mình nó mềm lắm. Và nó có cái độ dai nhẹ nhẹ. Ăn ngon lắm các bạn. Nếu mà bánh làm hôm nay ăn không hết, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn nha. Gia vị mình nêm rất là vừa miệng, kết hợp với cái mùi thơm từ lạp xưởng và cà tím á, ăn nó sẽ thu hút hơn. Thay vì mình sẽ làm bánh với củ cải đỏ hoặc là củ sắn, thì hôm nay các bạn đổi vị chút xíu, mình cho thêm cà tím để kết hợp vào. Ngoài cái bánh hấp ra thì các bạn cũng có thể chiên vàng hai mặt giống như là mình ăn bánh củ cải, cũng ngon luôn á. Nó sẽ giòn giòn nhẹ nhẹ, chấm với tương ớt tương cà cũng hấp dẫn luôn ha. Có tôm khô thì mình thấy cái mặt bánh rất là hấp dẫn. Món bánh ngon mà mình làm không có khó, cũng không có tốn nhiều thời gian nữa, không có cần dùng khuôn luôn, chỉ cần nắn ra hình tròn là các bạn có thể hấp được rồi. Bỏ ra 15 phút để hấp bánh, ai cũng sẽ có món bánh ngon thưởng thức chỉ với một trái cà tím thôi. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Nếu như thích video của mình thì hãy đăng ký miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.